Muốn động đến Thanh Hòa, trước hết qua cửa ải của ta đã. Sắp mất mạng đến nơi mà miệng vẫn còn cứng thế. Đánh nó cho ta. The film was translated and narrated by M Media. Đường Đường là nhất phẩm thế gia Giang Đông, chỉ có chút thủ đoạn này thôi sao? Hạ tiện. Ca. Không được thì chúng ta rút thôi. Thằng này nó điên rồi, lại muốn cắn người rồi. Rút. Ta ở Giang Đông bao nhiêu năm, tốn bao nhiêu tiền, nuôi bao nhiêu người, không phải là vì hôm nay sao? Hôm nay ta mà không lấy mạng được ngươi thì ta không mang họ Từ. Đi, mời lãnh đạo Quách Vinh Khang. Ai? Ai mà ngông cuồng vậy? Dám ở Giang Đông làm loạn, chán sống rồi sao? Quách Vinh Khang. Quách lãnh đạo, ngươi còn chưa xứng nói chuyện với ta. Gọi huyết hoa hồng đến đây. Người thật lớn lối, dám trực tiếp gọi danh húy của Hoa Hồng đại nhân. Lãnh đạo, đây chính là Lâm Phàm kia, làm bị thương huynh đệ, làm nhục gia môn bọn ta. Cả danh húy của Hoa Hồng đại nhân cũng dám bôi nhọ. Quả thực không coi ngài ra cái gì cả. Người rất ngông cuồng. Quách lãnh đạo, xử hắn đi, băm hắn thành trăm mảnh. Quách lãnh đạo, chồng tôi Lâm Phàm xúc phạm Từ gia là nhất thời bốc đồng, nhưng anh ấy cũng là vì bảo vệ tôi, không bị kẻ xấu làm nhục. Rồi sao nữa? Thanh Hòa thấp cổ bé họng, không cầu xin công bằng, nhưng xin lãnh đạo hãy công minh chính trực, thả Lâm Phàm và Kiều gia chúng tôi. Thanh Hòa, con nói bậy bạ gì vậy? Lâm Phàm và Kiều gia chúng ta không có bất kỳ quan hệ nào. Lâm Phàm đã bị nhà chúng tôi phế bỏ rồi. Xin ngài minh xét. Đủ rồi. Ta đã hiểu rõ tình hình. Ta là người rất công bằng. Lâm Phàm, ngươi cắn đứt một tai của Từ Tử Hằng. Bây giờ ngươi hãy tự cắt một bên tai của mình để tạ tội. Lãnh đạo, như vậy có phải quá dễ dãi với hắn rồi không? Hắn ta chính là... Sao? Cần ta tự tay làm sao? Lãnh đạo đã tha cho ngươi một lần rồi đấy. Nếu lão nhân gia mà đích thân ra tay thì ngươi sẽ còn nửa cái mạng thôi. Chỉ bằng hắn mà cũng xứng lấy tay ta sao? Sao? Sợ rồi sao? Vậy để ta giúp ngươi cắt. Đao của huyết ngục môn ta nổi tiếng là nhanh lắm đấy. Có nhanh bằng ta không? Ngươi chán sống. Hôm nay Kiều gia diệt tộc. Quách lãnh đạo, xin ngài bớt giận. Lâm Phàm và Kiều gia chúng tôi không hề có quan hệ gì cả. Bớt giận đi. Lâm Phàm, anh quá sắp nổi rồi. Anh mau nhận lỗi với lãnh đạo đi, biết đâu ngài ấy sẽ tha mạng cho anh. Ta xin lỗi hắn. Hắn chịu nổi lời xin lỗi của ta sao? Lấy mạng hắn. The film was translated and narrated by M Media. Chỉ vậy thôi mà cũng đòi lấy tay ta. Đừng có ngông cuồng. Mạng của ngươi Diệp Giao Long ta lấy. Long gia là sát thủ số 1 huyết ngục Giang Đông, song Hoa Hồng Côn. Một người một đao diệt Giang Đông. Lâm Phàm, hôm nay Long gia ra tay,
Mạng nhỏ của ngươi coi như xong rồi. The film was translated and narrated by M Media. Đường đường Giang Đông, huyết ngục song hoa hồng côn. Mới 2 hiệp đã gục ngã. Huyết hoa hồng nuôi dưỡng lũ phế vật, các ngươi như thế nào vậy? Lâm Phàm, ngươi dám đả thương môn đồ Giang Đông của ta, vu khống hoa hồng đại nhân của ta. Lấy mạng ngươi, đưa ta xuyên vân tiễn. Triệu tập 3.000 môn đồ Giang Đông. Hôm nay lấy gần ngươi, lấy ra ngươi. Không ổn, chủ thượng gặp nguy hiểm. Đại nhân, cô đến nhanh vậy. Quách Vinh Khang, kẻ đáng bị treo đèn trời là ngươi mới đúng. Đại nhân, ta dọn dẹp. Ngoại trừ Lâm Phàm, tất cả ra ngoài. Kẻ kháng mạnh, lấy mạng không tha. Đây lại là nhân vật nào nữa đây? Oai phong như vậy, cả Quách lãnh đạo kia cũng nghe lời cô ta giam giáp. Người này chắc chắn không đơn giản. Đây cũng là cao thủ tôi mời đến. Lâm Phàm, tôi ở lại với anh. Chuyện này tôi sẽ cùng anh đối mặt. Thanh Hòa, bọn ta đều là người quen cũ. Nói chuyện riêng một chút. Lâm Phàm, ngươi thật sự là miệng cứng như mỏ vịt. Còn bạn bè, đợi ngươi xuống Diêm Vương Điện, ngươi cứ kết bạn với đầu trâu mặt ngựa đi. Từ đại thiếu, đừng nói nhảm với hắn nữa. Chúng ta mau đi thôi, cẩn thận lát nữa văng máu lên người ngươi. Đi. Mau đi. Thuộc hạ tới cứu giá chậm trễ, xin chủ thượng trách phạt. Đại nhân, cô đây là Quách Vinh Khang, gặp huyết ngục chi vương mà không bái. Ngươi có biết tội gì không? Xin chủ thượng tha tội. Thuộc hạ có mắt như mù. Xin chủ thượng tha mạng. Thôi được, ngươi cũng chưa làm gì xấu cho Kiều gia. Vả lại, không biết thì không trách tội. Tạ chủ thượng không lấy mạng. Khoan đã, ta vẫn chưa nói xong. Tục ngữ nói, rồng không ở cùng rắn, hổ không đi cùng chó. Ta đường đường huyết ngục chi vương lại cứ giao đấu với lũ tử gia ác độc, về lâu về dài, làm giảm uy phong. Huyết hoa hồng, thuộc hạ có mặt. Nhanh chóng quay về huyết ngục, điều tra kỹ lưỡng nội gián. Chúng ta lấy mật danh bão táp. Tuân lệnh. Quách Vinh Khang, thuộc hạ có mặt. Bắn xuyên vân tiễn, triệu tập môn đồ. Truyền lệnh cho thương phủ môn trưởng khu vực Giang Đông. Bản vương muốn giao uy, tái lập huyết ngục. Tuân lệnh. Tỷ tỷ, mau về chuẩn bị hậu sự đi. Lâm Phàm hôm nay chắc chắn phải mất mạng. Không được, tôi phải đi cứu Lâm Phàm. Lâm Phàm, bọn họ không làm gì anh chứ? Tôi không sao cả. Tối nay tôi với bọn họ đi đây một chút. Tối nay em về nhà trước đi. Lãnh đạo, ngài vừa rồi không phải muốn xử lý Lâm Phàm sao? Chuyện này không thể cứ bỏ qua như vậy. Ta làm việc, khi nào đến lượt ngươi dạy ta? Ngươi có ý gì? Lấy tiền không làm việc phải không? Lãnh đạo, tiểu đệ mạo muội, chúng ta xin cáo lui trước. Đi. Lâm tiên sinh, mời ngài. Thật sự cho rằng từ gia ta dễ bắt nạt phải không? Alo, có phải Thẩm Hiểu Ba Thẩm tổng không?
Nhậm tổng đốc, ngài xem dự án của chúng tôi thế nào? Tham kiến huyết ngục chi vương. Bên phải là Giang Đông tổng đốc Nhậm Chấn Thiên. Vị này là thủ phủ Thẩm Vạn Tam, phân quản Giang Đông huyết ngục phủ và 2 ngành thương nghiệp. Từ hôm nay trở đi, Giang Đông huyết ngục tàng phong ẩn long, bí mật trừ gian, mật danh bão táp. Giang Đông huyết ngục tuân theo vương mạnh. Mọi người an tọa. Mời. Phục vụ. Lên món. Thanh Hòa, Lâm Phàm, không ổn rồi. Từ Ngạo Vũ xúi giục các nhà đầu tư rút vốn tập đoàn Kiều Thị. Hiện tại Kiều gia sắp phá sản. Đừng hoảng, tôi về ngay. Lâm Phàm đắc tội với Từ gia, chỉ có con đường xuống mồ thôi. Còn con, vì mềm lòng, cứ phải chuốc họa vào thân. Bây giờ, Từ gia và Thẩm gia liên kết, cắt đứt nguồn vốn của chúng ta. Con nói, phải làm sao đây? Không ngờ Từ Ngạo Vũ lại hèn hạ như vậy. Mọi người yên tâm, con nhất định sẽ nghĩ ra cách. Cách? Con có cách gì? Ba, mẹ, con có một cách, nhưng mà nói ra sợ chị giận. Vi ơi, lửa sắp cháy đến lông mày rồi, nói nhanh đi. Cái đó, Từ đại thiếu gia không phải thích chị sao? Hay là để chị đến cửa tạ lỗi, lấy thân trả nợ? Kiều Vi, em nói bậy bạ gì vậy? Việc đã đến nước này, chỉ còn cách duy nhất đó thôi. Ba, con là con gái ruột của ba. Ba muốn dùng trong sạch của con gái để làm giao dịch sao? Thanh Hòa, ba nuôi con không dễ dàng. Đã đến lúc báo đáp ba mẹ rồi. Hơn nữa, đại thiếu gia có điểm nào không bằng tên phế vật Lâm Phàm kia. Mẹ đừng nói nữa. Con thà mất mạng chứ không đi. Chuyện này không do con quyết định. Ba là ba con. Tất cả của con do ba quyết định. Dừng tay. Lâm Phàm, ngươi vậy mà chưa mất mạng, thật ngại quá. Làm người thất vọng rồi. Tên sao chổi này, sao còn mặt mũi quay lại? Lâm Phàm, Kiều gia bọn ta đối đãi với ngươi không tệ, ngươi lại hại bọn ta suýt phá sản. Ngươi đúng là tên vong ơn bội nghĩa. Ba, mẹ, chuyện của con tự giải quyết. Thanh Hòa, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Là Từ Ngạo Vũ trả thù, tìm đến cháu trai của thủ phủ Thẩm Vạn Tam, Thẩm Hiểu Ba. Thẩm Vạn Tam, thủ phủ Giang Đông. Vị này là thủ phủ Thẩm Vạn Tam. Tham kiến huyết ngục chi vương. Tập đoàn Thẩm Thị là nhà đầu tư lớn nhất của Kiều gia hiện nay. Dưới sự xúi giục của Từ Ngạo Vũ, Thẩm Hiểu Ba đã rút hết tất cả vốn liếng của Kiều gia. Hiện tại chuỗi vốn của Kiều gia đã đứt, sắp phá sản, phải bồi thường hàng chục triệu. Yên tâm, không phải chỉ là Thẩm Hiểu Ba sao? Tôi sẽ đi nói chuyện với hắn. Lâm Phàm, cậu nói khoác mà không biết ngượng mồm sao? Là thủ phủ Thẩm gia đấy, liệu cậu có thể xử lý được không? Cậu đó còn không bằng gót chân người ta. Thôi được rồi, Lâm Phàm, tôi không có thời gian nói nhảm với cậu. Tôi phải đưa Thanh Hòa lập tức đến Từ gia. Lâm Phàm, bây giờ cậu đã bị đuổi khỏi Kiều gia. Chuyện của Kiều gia không liên quan gì đến cậu. Sau này đừng làm loạn nữa. Ba, nếu con còn làm loạn như vậy nữa thì ba không cần phải nể mặt con. Cho con một ngày, con sẽ giải quyết Thẩm gia. Nếu không thành công, con tự nguyện rời khỏi Kiều gia. Nếu thành công, sau này các người không được phép bắt nạt Thanh Hòa. Hơn nữa, chủ tịch tập đoàn Kiều Thị sẽ do Thanh Hòa đảm nhiệm. Không được, tuyệt đối không được. Lâm Phàm, cậu còn không xử lý được Từ gia, lại còn ảo tưởng xử lý Thẩm gia. Cậu lại nằm mơ giữa ban ngày sao? Kiều Vi, thực lực của anh rể em là thứ mà em có thể tưởng tượng được sao? Mấy người đừng quên, trước đó Quách lãnh đạo của huyết ngục Giang Đông cũng không dám làm gì anh ấy. Đúng rồi, hình như là có chuyện này. Ba đừng để hắn lừa. Hắn chỉ là mèo mù vớ cá rán thôi. Nói hay lắm. Vậy tôi sẽ vớ thêm một con cá rán nữa cho cô xem. Được rồi, vậy tôi sẽ thử xem sao. Tôi đồng ý với cậu, nhưng chỉ cho cậu nửa ngày. Nhất ngôn cửu đỉnh.
Thẩm Vạn Tam, người oai phong thật đấy, dám bắt nạt ta. Tôi không có. Chủ thượng, thuộc hạ nào dám mạo phạm chủ thượng? Xin chủ thượng chỉ rõ. Tập đoàn Thẩm Thị các ngươi đã cắt đứt toàn bộ chuỗi vốn của tập đoàn Kiều Thị của vợ ta. Hạn cho ngươi 5 phút đến văn phòng tổng giám đốc, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Được. Chả ngon đấy, chỉ là pha hơi dở. Lâm Phàm, dám đến tập đoàn Thẩm Thị gây rối, ngươi chán sống rồi sao? Hiểu ba, ngươi là phận con cháu, ta có thể không so đo với ngươi. Hiện tại khôi phục lại khoản đầu tư của Thẩm gia cho tập đoàn Kiều Thị, chuyện trước đây ta có thể không truy cứu nữa. Lâm Phàm, chỉ bằng ngươi, một tên ở rể Kiều gia, có tư cách gì bắt ta khôi phục đầu tư? Chỉ bằng ông nội ngươi, Thẩm Vạn Tam, thấy ta cũng không dám ngồi nói chuyện với ta. Làm bỏng ta rồi. Lâm Phàm, người biết ông nội ta là ai không? Giang Đông thủ phủ Thẩm Vạn Tam, tên thường gọi Nhị Cẩu Tử. Trời ơi, thằng nhãi này làm sao biết được tên thường gọi của ông nội ta chứ? Lâm Phàm, xem như người biết điều đấy, ở Giang Đông này chỉ có người khác cung kính với Thẩm gia ta, không ai có thể bắt Thẩm gia ta cúi đầu. Nếu Thẩm Nhị Cẩu biết được có đứa cháu như ngươi, ít nhất cũng giảm thọ 10 năm đấy. Lâm Phàm, ngươi được voi đòi tiền phải không? Người đâu? Bắt tên khốn nạn này ném ra ngoài cho ta. Vâng. Lâm Phàm, ngươi muốn làm gì? Làm gì sao? Hôm nay ta sẽ thay mặt Nhị Cẩu dạy dỗ đứa cháu bất hiếu. Ngươi mà dám tiến thêm một bước nữa, ta sẽ bảo ông nội ta đóng băng toàn bộ tài sản của Kiều gia, rồi liên kết với các thương hội khác phong sát Kiều gia các ngươi. Được thôi, vậy ngươi hỏi Thẩm Vạn Tam xem, ông ta có dám không? Ta. Thẩm Hiểu Ba, ông nội, con cái đầu nghiệp chướng, ta không phải ông nội của ngươi. Ông nội, ông đây là... Còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Con quỳ xuống xin lỗi tên phế vật này sao? Ông nhầm rồi sao? Quỳ xuống. Thuộc hạ Thẩm Vạn Tam dạy dỗ không nghiêm, mạo phạm vương uy, xin hãy trách phạt. Chủ thượng, chẳng lẽ hắn chính là người mà ông thường ca tụng, quyết ngục chi vương? Nếu không phải ta thì là ngươi sao? Chủ thượng, cháu nhỏ tuổi dại dột, mạo phạm chủ thượng, xin hãy trách phạt nặng, bỏ qua đi. Trẻ con mà. Nhị Cẩu, ta ra lệnh cho ngươi lập tức khôi phục hợp tác với tập đoàn Kiều Thị, đầu tư 300 triệu tặng cho vợ ta Kiều Thanh Hòa. Tạ ơn chủ thượng. Đứa nhỏ này mà không dạy dỗ nữa thì hỏng mất. Ông nội, đứa cháu bất hiếu, ăn một đòn của ông đây. Ta thấy máu người mới văng đấy. Thấy ma rồi. Ngươi không phải đã té. Cút, muốn té cũng là ngươi té xuống. Thanh Hòa, anh về rồi. Xin lỗi em, khiến em lo lắng rồi. Anh có biết lúc anh không có ở đây em đã lo lắng cho anh biết nhường nào không? Anh có bao giờ khiến em thất vọng đâu chứ? Lâm Phàm, ngươi chẳng phải vỗ ngực nói với chúng ta là có thể xử lý Thẩm gia sao? Sao vậy? Tay trắng quay về, còn dám vác mặt về nhà sao? Mẹ, con thấy hắn ta chọc giận Thẩm gia rồi, lại chạy về đây lánh nạn. Đợi người Thẩm gia đến, các người tự khắc sẽ biết bản lĩnh của Lâm Phàm này. Người Thẩm gia đến rồi, mọi chuyện sẽ không còn kịp nữa. Cút khỏi nhà bọn ta ngay bây giờ, lăn lộn ở ngoài đi, đừng liên quan gì đến bọn ta.
Đừng có liên lụy Kiều gia bọn ta. Trước khi ta đến đây, đã gọi điện cho Hiểu Ba rồi. Cậu ấy sẽ đến Kiều gia ngay. Lúc đó các người, dù là ai, cũng đừng hòng chạy thoát. Đúng rồi, Kiều Thanh Hòa, ta cho cô hai lựa chọn. Một là đi theo ta. Từ nay về sau, ta sẽ bảo đảm cho Kiều gia 100 năm cơ nghiệp, cả đời hưởng vinh hoa phú quý. Hai là đi theo tên vô dụng này. Từ nay về sau, chịu khổ, chịu nghèo. Dù có mất mạng, tôi cũng sẽ không đi theo anh. Nhưng Thẩm Hiểu Ba đến, Kiều gia sẽ gặp đại họa. Lâm Phàm làm sao đây? Yên tâm, chẳng phải chỉ là Thẩm Hiểu Ba thôi sao? Nhị cẩu đang dạy dỗ hắn ta rồi. Ai đây? Khẩu khí lớn quá nhỉ. Tiểu Thẩm tổng, xin cậu tha cho Kiều gia chúng tôi. Chỉ cần cậu chịu buông tha, mạng già này của tôi là của cậu. Tất cả các người im miệng cho ta. Các người muốn làm gì thì làm, nhưng đừng có nhận vơ huynh đệ của tôi. Hiểu Ba, cậu cũng thấy rồi đấy. Bọn họ dám đối đầu với tôi, chính là đối đầu với cậu. Đối đầu với cậu, chính là đối đầu với Thẩm lão gia. Theo tôi thấy, chi bằng xóa sổ bọn họ khỏi Giang Đông. Điều này e là không được. Hiểu Ba, giọng cậu sao thế? Uống trà bị bỏng. Chẳng phải chỉ cần một câu nói của cậu là được sao? Tiểu Thẩm tổng, chuyện đắc tội với cậu không liên quan gì đến chúng tôi cả, đều là do tên Lâm Phàm kia làm. Cái gì? Lâm Phàm? Thẩm tổng. Tiểu Thẩm tổng, tiểu nhân không biết lại là ngài, xin ngài trị tội. Thẩm tổng, đâu phải ngày Tết, cần gì phải hành đại lễ thế này? Thân phận của ta không được để bất kỳ ai biết. Tiểu nhân hiểu. Hiểu Ba, cậu đang làm trò gì vậy? Dìm hàng trước khi tân bốc. Hiểu Ba là cái tên mà ngươi được gọi sao? Gọi là Thẩm tổng. Được. Thẩm tổng, chuyện hôm nay không thấy ta đang bận sao? Lát nữa tính sổ với ngươi. Ăn phải thuốc súng rồi sao? Kiều tiểu thư, đây là hợp đồng 300 triệu của tập đoàn Thẩm thị cho cô, mong cô nhất định nhận cho. Cái gì? 300 triệu? Trời đất ơi, ta không phải đang nằm mơ đấy chứ? Cái sự biến đổi này nhanh quá rồi đấy. 300 triệu cho ta. Thẩm tổng có nhầm lẫn gì không? Đừng gọi là Thẩm tổng, cứ gọi là Hiểu Ba là được. Khoản đầu tư 300 triệu này vốn dĩ là tập đoàn Thẩm thị nợ cô. Tôi còn mang theo bồi thường cho cô. Đây là thẻ siêu hắc kim của Ngân hàng Vạn Quốc, thông dụng toàn cầu, không giới hạn. Chuyện rút vốn trước đây đều là do có kẻ tiểu nhân giở trò. Mong cô đừng để bụng. Thẩm tổng, ngài có thể tái đầu tư vào Kiều gia chúng tôi vô cùng vinh hạnh. Nhưng tấm thẻ siêu hắc kim này quá quý giá, tôi không thể nhận. Nếu cô không nhận, hôm nay tôi sẽ quỳ ở đây. Cái này cô nhất định phải nhận. Thẩm Hiểu Ba, ngươi đứng dậy cho ta. Hôm nay ta tìm ngươi đến đây là để xử lý bọn họ, ngươi lại quỳ xuống cho bọn họ. Thế này là sao? Từ Ngạo Vũ, ngươi còn dám nói không phải tại ngươi, ta làm sao có thể đắc tội với người? Không thể đắc tội được. Cả Thẩm gia cũng suýt nữa bị hủy hoại trong tay ngươi. Kiều tiểu thư, hợp đồng 300 triệu này cô nhất định phải nhận. 300 triệu, cả đời tôi cũng chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. 300 triệu, tập đoàn Kiều thị có hy vọng rồi. Kiều gia cũng sẽ bước vào hạng ngũ thế gia rồi. Thanh Hòa, ký đi. Thanh Hòa, hợp đồng này em cứ nhận lấy đi. Đây là do anh sao? Không phải, chỉ là tôi may mắn lại vớ được cá rán rồi. Đúng. Từ Ngạo Vũ, lão tử cảnh cáo ngươi, lần này coi như ngươi may mắn, sau này còn dám chọc vào Kiều gia, ngươi sẽ biết tay ta. Hiểu Ba,
The film was Được lắm. translated and narrated by M. Lũ thấp kém các ngươi, dám hợp sức lại chơi ta, có phải không? Hôm nay ta nói rõ cho các ngươi biết, cha nuôi của ta, Lý Phó Tổng đốc, đã chỉ định tập đoàn Đạt Vạn trị giá 100 tỷ cho từ gia ta rồi. Đến lúc đó, đừng nói là Kiều gia các ngươi, cả thủ phủ Thẩm gia cũng sẽ bị từ gia ta đập cho tan nát. Buổi đấu thầu 3 ngày nữa. Đến lúc đó, toàn bộ Giang Đông đều phải run sợ trước ta. Từ đại thiếu, đừng bỏ rơi tôi, Từ đại thiếu. Cái tên Từ Ngạo Vũ này thật đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Lâm Phàm, anh còn mặt mũi mà cười, nhìn xem anh đã làm nên trò trống gì. Lâm Phàm đã khiến Thẩm gia đầu tư 300 triệu. Các người còn muốn anh ấy thế nào nữa? Tuy rằng cậu ấy đã kéo lại được khoản đầu tư của Thẩm gia, nhưng Từ đại thiếu đã tìm đến Lý Phó Tổng đốc, chỉ định tập đoàn Đạt Vạn cho hắn rồi. Cậu đắc tội với hắn, sau này ở thương giới Giang Đông còn có chỗ đứng nữa sao? Tục ngữ nói rằng người yếu thế không thể chống lại kẻ mạnh. Huống chi vị Phó Tổng đốc đại nhân này là trên một người dưới vạn người. Đây chẳng phải là đẩy Kiều gia chúng ta vào đường cùng sao? Tôi sẽ gọi điện cho Nhậm Chấn Thiên. Xin chào, số máy quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được, xin vui lòng kiểm tra lại. Có thể ông ta đã đổi số. Buồn cười quá đi mất. Anh chẳng phải là thích nói bừa sao? Thích mèo mù vớ cá rán mà. Vớ được con, cá rán nào chưa? Để tôi bảo Nhậm Chấn Thiên nói chuyện trực tiếp với bà. Lâm Phàm, anh không làm diễn viên, thật là phí phạm tài năng. Đường dây riêng của Tổng đốc đại nhân, đâu phải anh muốn gọi là gọi được. Có phải đang diễn không? Sau buổi đấu thầu, cô sẽ biết. Còn nữa, lời hứa của các người có phải cũng nên thực hiện rồi chứ? Lời hứa? Lời hứa gì? Thẩm gia đã rót vốn. Chủ tịch tập đoàn Kiều Thị sẽ do Thanh Hòa đảm nhiệm. Không được, tuyệt đối không được. Lâm Phàm, cậu đúng là có chút năng lực, nhưng lại gây ra tai họa lớn hơn. Giờ Kiều gia gặp nguy hiểm thế này, cậu còn muốn tôi thực hiện lời hứa thế nào? Được rồi, 3 ngày nữa gặp nhau tại buổi đấu thầu. Nếu giành được tập đoàn Đạt Vạn, tôi hy vọng sẽ được thấy quyết định bổ nhiệm chủ tịch của Thanh Hòa. Tôi lấy danh dự của gia chủ Kiều gia đảm bảo. Sau khi việc thành, tập đoàn Kiều Thị chỉ có một chủ tịch, đó chính là Thanh Hòa. Nhưng tôi cũng hy vọng cậu có thể nói được làm được. Được. Đi thôi Thanh Hòa, đi chuẩn bị. Tập đoàn Đạt Vạn là của em rồi. The film was translated and narrated by M Media. Lâm Phàm này nói năng thật ngông cuồng. Tập đoàn Đạt Vạn, hắn lấy gì mà tranh với Từ đại thiếu? Alo, Nhậm Chấn Thiên, Lý Phó Tổng đốc dưới trướng ông phụ trách dự án tập đoàn Đạt Vạn, có chuyện này không? Bẩm chủ thượng, tập đoàn Đạt Vạn là khu thương mại lớn nhất Giang Đông, quy mô 100 tỷ, giá trị thương mại không thể đo đếm. Hiện do Phó Tổng đốc Lý Cương giám sát. 3 ngày nữa đấu thầu. Ta muốn tập đoàn Đạt Vạn. Tập đoàn Đạt Vạn nằm trong tay vợ ta, hoàn toàn là phù hợp tiêu chuẩn. Nhưng mà cái gì? Có vấn đề gì sao? Không vấn đề gì, thuộc hạ lập tức đi thông báo cho Lý Cương. Lâm Phàm, tôi có linh cảm chẳng lành. Tôi luôn cảm thấy buổi đấu thầu hôm nay sẽ có chuyện gì đó không ổn. Thanh Hòa, em cứ yên tâm mà đấu thầu đi. Không phải còn có anh ở đây sao? Chào Thanh Hòa, lâu rồi không gặp. Vẫn còn nghe Lâm Phàm tẩy não sao? Từ Ngạo Vũ, sao cứ như miếng cao da chó dính khắp nơi vậy? Kiều Thanh Hòa, tôi khuyên cô nên biết điều. Buổi đấu thầu hôm nay là sân nhà của lão tử. Còn 30 phút nữa. 30 phút sau, bố nuôi tôi sẽ đích thân trao thư trúng thầu cho chúng tôi. Tôi cho cô một cơ hội. Bây giờ đến giường của tôi chờ đi. Tập đoàn Đạt Vạn thuộc về ai? Người đó mới là người quyết định. Lời của Phó Tổng đốc không tính, chẳng lẽ lời anh mới tính? Chuyện này anh không có tư cách biết. Thanh Hòa, chúng ta đi. Đồ phế vật, rồi ngươi sẽ phải trả giá.
Xin hỏi cô là đại diện tập đoàn Kiều Thị, cô Kiều Thanh Hòa phải không? Đúng, là tôi. Buổi đấu thầu sắp bắt đầu rồi. Tập đoàn Kiều Thị vẫn chưa nộp hồ sơ dự thầu. Xin hỏi, cô có phải muốn bỏ cuộc không? Cái gì? Đừng tìm nữa chị ơi. Hồ sơ dự thầu đó, em là người lấy đấy. Kiều Vi Vi, em trên mạng mình quá dài hả? Thảo nào hồ sơ trên bàn lại biến mất. Nhưng mà em vừa mới nộp lúc nãy rồi, tỷ yên tâm, có một bất ngờ dành cho tỷ. Không phải. Kiều Vi Vi, muội muốn làm gì? Muội có biết hồ sơ dự thầu này quan trọng với Kiều gia đến mức nào không? Nếu xảy ra sai sót thì sao? Xảy ra sai sót thì đã sao? Giới thiệu một chút. Kiều Vi Vi, nhân viên xuất sắc của Từ Thị chúng tôi. Hơn nữa còn là chủ tịch tương lai của Kiều Thị. Kiều Vi Vi, muội có phải thật sự cho rằng tập đoàn Đạt Vạn đã thuộc về các ngươi không? Chẳng lẽ thuộc về ngươi sao? Lâm Phàm, chuột cống trong cống rãnh, sao có thể sánh với nhật nguyệt của Từ gia? Ta chỉ là bỏ tối theo sáng. Vì Kiều gia cũng là vì tỷ tỷ mà tìm một con đường sống. Ngươi đừng có ở đây quấy rối. Thanh Hòa, ngươi xem muội ngươi có giác ngộ chưa kia? Ngươi nhìn lại ngươi xem. Tỷ, vừa rồi Lý Phó Tổng đốc gọi điện cho Từ Tổng, ta đã nghe thấy hết rồi. Buổi đấu thầu hôm nay chỉ là làm cho có lệ thôi. Tập đoàn Đạt Vạn này đã được chỉ định từ trước rồi. Cho nên, dù ta có cố gắng thế nào, Kiều gia cũng khó tránh khỏi kiếp nạn này. Thanh Hòa, tập đoàn Đạt Vạn đúng là đã được chỉ định rồi, nhưng không phải bọn họ, mà là muội. Lâm Phàm, ngươi nghĩ ngươi là ai chứ? Tập đoàn Đạt Vạn này, ngươi nói cho ai thì cho người đó sao? Ta cũng lười mắng hắn rồi. Thanh Hòa, ngươi mau chóng tìm một đại phu cho Lâm Phàm đi khám, xem não hắn có phải có vấn đề rồi không. Thuốc men khám bệnh cứ để dành cho chính mình đi, lát nữa ngươi còn cần hơn ta đấy. Chúng ta đi. Cha nuôi, ngài bận trăm công nghìn việc mà vẫn đích thân đến đây. Gia phụ tối nay mời ngài cùng uống rượu trò chuyện, còn có hậu lễ tặng kèm. Từ gia đúng là quen biết sâu rộng. Từ khi nào mà ngay cả Lý đại nhân cũng đứng về phía họ? Ngươi còn chưa biết sao? Cha của Từ đại thiếu vừa mới cùng Lý đại nhân kết nghĩa huynh đệ. Bây giờ người ta là hai lão đại liên hợp. Tập đoàn Đạt Vạn chỉ là thứ yếu. Nếu có thể quen biết với Từ đại thiếu thì chủ tịch của chúng ta cũng được hưởng ké vinh quang. Phó Tổng đốc đại nhân có lạnh. Đợi đã, còn tôi nữa. Xin lỗi, tôi đến muộn. Thanh Hòa, Du Lạc, Phó Tổng đốc đại nhân có lạnh. Buổi đấu thầu bắt đầu. Một sự kiện quan trọng liên quan đến tập đoàn Vạn Đạt. Ta đích thân giám sát, yêu cầu công chính nghiêm minh. Doanh nghiệp được xướng tên lên sân khấu nhận hồ sơ dự thầu. Kết quả, tập đoàn Thẩm Thị, Thẩm Hiểu Ba khai man số liệu. Loại, tập đoàn Hứa Thị, Hứa Du Lạc giả mạo tư cách. Loại, sao cả tập đoàn Hứa Thị cũng bị loại. Tập đoàn Cường Thịnh loại. Tập đoàn Thiên Tuấn loại. Công ty vật liệu Vạn Thuận loại. Lại, toàn bộ bị loại. Tập đoàn Kiều. Cái quái gì thế này? Tập đoàn Kiều Thị, các người giỏi lắm. Số liệu các người có thể đưa ra được chính là ảnh phòng thê của Kiều Thanh Hòa sao? Tập đoàn Kiều Thị này chẳng phải rõ ràng là dùng mỹ nhân kế với Lý đại nhân sao? Thật là mất mặt. Đừng nói nữa, vài tấm ảnh của Kiều Thanh Hòa này cũng có chút nhan sắc đấy chứ. Thanh Hòa, chúng ta là bạn thân bao nhiêu năm, không ngờ cô còn có chiêu này. Sao lại thế chứ? Kiều Vi Vi, tại sao cô lại làm vậy? Đây là điều bất ngờ mà cô nói sao? Tôi đã đặc biệt tuyển chọn những bức ảnh này đấy. Chị ơi, chị thấy tôi tốt với chị không? Có bất ngờ không? Có ngạc nhiên không? Các người thật hèn hạ. Hèn hạ thì đã sao? Tôi tuyên bố, tập đoàn Đạt Vạn, doanh nghiệp trúng thầu cuối cùng là Từ Ngạo Vũ. Lý đại nhân anh minh, Từ tổng danh xứng với thực.
Cảm ơn sự công nhận của Lý đại nhân. Tôi thừa nhận, không phải Từ Mỗ ưu tú tài ba, tất cả đều nhờ các đối thủ cả. Từ Ngạo Vũ xưa nay kiêu ngạo, lại có Lý đại nhân chống lưng, thế này thì còn ra thể thống gì nữa. Uổng công chúng ta vất vả chuẩn bị hồ sơ dự thầu, đến cuối cùng lại thành ra làm nền cho thái tử. Các vị có ý kiến gì về kết quả trúng thầu không? Lý đại nhân, những hồ sơ dự thầu này ngài còn chưa xem, đã loại chúng tôi rồi. Tập đoàn Thẩm Thị có điểm nào không bằng Từ Ngạo Vũ, tại sao lại giao tập đoàn Đạt Vạn cho bọn họ? Anh bớt nói vài câu đi. Lý đại nhân chính là cha nuôi của Từ Ngạo Vũ, là cha nuôi của hắn chứ đâu phải cha tôi. Hôm nay tôi phải đòi lại công bằng. Rốt cuộc là dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? Tôi nói cho anh biết, chỉ cần tôi còn ngồi cái ghế phó tổng đốc, một lời nói có thể làm nên nghiệp lớn, một lời nói có thể quyết định mạng sống. Gian lận, người sớm muộn gì cũng sẽ gặp báo ứng. Lâm Phàm, chúng ta đi thôi. Từ Ngạo Vũ đã bám víu được phó tổng đốc, hai người họ liên thủ. Chúng ta ở Giang Đông không còn chỗ dung thân nữa rồi. Đi sao? Hôm nay ta muốn thay nàng, còn cả Giang Đông này nữa, tái tạo lại thế lực. Nhậm Chấn Thiên, Lý Cương, tên tay sai đắc lực này của ngươi, lạm dụng quyền lực, coi thường mạng người, đây chính là Giang Đông thịnh thế trong miệng ngươi sao? Vậy mà có chuyện này sao? Chủ thượng, ta sẽ lập tức dẫn theo đội kiểm liêm Giang Đông thanh trừng gian tế. Ta đợi ngươi tới. Vừa nhận được tình báo, có người nói ở đây có người tham ô, mời ngài về với chúng tôi một chuyến, phối hợp điều tra. Không phải chứ sếp, chúng tôi đều là công dân tốt, tuân thủ pháp luật. Đội kiểm liêm các ngươi điều tra chúng tôi làm gì? Theo người tố cáo nói, phó tổng đốc Lý Cương tham ô sa đọa, cố ý thao túng. Bằng chứng xác thực, mời ngài về với chúng tôi phối hợp điều tra. Ngươi vừa nói cha nuôi của ta. Không, Lý Cương Lý đại nhân, ta cảnh cáo ngươi, cơm có thể ăn bậy, lời không thể nói bậy. Ngươi phải biết đây là địa bàn của ai. Ngươi có thể giữ im lặng, nhưng ngươi phải nhớ kỹ, từ giờ trở đi, mỗi câu ngươi nói đều sẽ trở thành chứng cứ trước tòa. Cha nuôi, cha mau quản đám người này đi, đây là muốn tạo phản. Lý đại nhân, chứng cứ xác thực, ta cũng không còn cách nào khác. Đi theo chúng ta một chuyến, Giang Đông đội kiểm liêm. Thật là oai phong, dám điều tra đến ta. Lý đại nhân, chứng cứ xác thực, xin ngài phối hợp một chút. Chứng cứ xác thực. Các người có chứng cứ gì? Lý đại nhân, hội đấu thầu này có camera giám sát 360 độ mọi ngóc ngách. Ngài đó, đừng cãi nữa. Hóa ra các người đã sớm lên kế hoạch hãm hại ta. Chỉ bằng mấy tên lính quèn này mà dám động đến phó tổng đốc như ta, ta sẽ trị tội phạm thượng của các ngươi. Lý đại nhân, đây là lệnh bắt giữ do tổng đốc đích thân ký, phiền ngài về với chúng tôi phối hợp điều tra. Nếu ta không phối hợp thì sao? Các ngươi làm gì được ta? Làm gì được ta? Thấy chưa, ta đã bảo là có mở ám mà. Bảo vệ, đuổi mấy tên này ra. Tất cả mọi người không được động đậy. Ta khuyên các ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Các ngươi phải biết Giang Đông họ gì, đây là địa bàn của ai. Bây giờ dẫn người của ngươi cút cho ta. Không cút phải không? Được, vậy thì ngươi hãy bỏ mạng lại đây. Ta thấy kẻ phải bỏ mạng lại đây là ngươi mới đúng. Ta sẽ lấy mạng ngươi trước. Bắt hết lại. Đại nhân, người nghe tôi giải thích. Hãy nghe tôi giải thích. Lý Cương, người thật to gan. Đại nhân, trong túi tôi có một thẻ ngân hàng, chính là do Từ Ngạo Vũ đưa cho tôi. 300 triệu của tôi, 1 đồng tôi cũng không dám tiêu. 1 đồng cũng không dám tiêu. Cha nuôi, cha đây chẳng phải là qua cầu rút ván sao? Là do cha yêu cầu mà. Ngươi câm miệng cho ta. Ai là cha nuôi của ngươi? Câm miệng cho ta. Thân là phó tổng đốc, coi thường vương pháp, chống đối đội kiểm liêm. Tội thứ nhất, ngươi dựa vào quyền thế hoành hành bá đạo. Tội thứ hai, câu kết với Từ gia lén lút tham ô. Tội thứ ba, ngươi có biết tội không? Đại nhân, xin hãy minh giám, ngài hãy tra xét lại. Đội kiểm liêm có, hãy áp giải tên tội phạm Lý Cương Từ Ngạo Vũ, đưa đi chờ ngày xét xử. Vâng, thưa ngài. Đại nhân, ngài hãy tra xét lại. Xin hãy tra xét lại. Đại nhân,
Ngài hãy tra xét lại đi đại nhân. Mang đi. Tập đoàn Đạt Vạn liên quan đến mạch sống của người dân Giang Đông, tuyệt đối không thể xảy ra sơ suất. Gần đây tôi đã vì việc này mà bôn ba khắp nơi, trong lòng đã có quyết định. Bây giờ tôi tuyên bố, đơn vị trúng thầu tập đoàn Đạt Vạn là Tập đoàn Kiều Thị Kiều Thanh Hòa. The film was translated and narrated by M-Media. Tôi. Vợ ơi, anh cảm thấy kết quả này rất đúng. Hồ sơ dự thầu tốt nhất là tập đoàn Kiều Thị của em đó. Tập đoàn Kiều Thị quy mô tuy nhỏ, nhưng những năm gần đây làm ăn chân chính, danh tiếng rất tốt. Hơn nữa, còn có uy tín trăm năm làm bảo đảm. Giao tập đoàn Đạt Vạn cho tập đoàn Kiều Thị và Thanh Hòa tiểu thư, người dân Giang Đông có thể yên tâm rồi. Thưa ngài, ngài thật sự tin tưởng Kiều gia như vậy sao? Tôi tin tưởng cô, còn có người đứng sau cô. Nhậm đại nhân, để đảm bảo công bằng, hay là đấu thầu lại đi. Thanh Hòa, in lại một bản hồ sơ dự thầu, đưa cho tổng đốc đại nhân xem qua. Nói rất đúng. Tuyệt quá, không ngờ thật sự trúng thầu tập đoàn Đạt Vạn rồi. Thanh Hòa, chúc mừng cô nhé. Chúng tôi đi trước nhé. Tạm biệt. Lâm Phàm, chúng ta mau về nhà, báo tin cho ba mẹ thôi. Đừng đi mà. Mọi người làm gì vậy? Cô hiểu lầm rồi, chúng tôi là bất động sản Hán Trung, dự án tập đoàn Đạt Vạn. Chúng ta hãy hợp tác với nhau nhé. Kiều tổng, tôi đại diện cho Thiên Lượng Văn Hóa. Sau này chúng ta cùng nhau hợp tác cùng có lợi nhé. Mọi người yên tâm, chúng tôi sẵn lòng hợp tác với các bên. Chúng ta sẽ cùng nhau tiến lên, cùng nhau kiến tạo Giang Đông, cùng nhau hợp tác cùng có lợi. Đi thôi. Vi Vi, sao cô còn ở đây? Tập đoàn Kiều Thị chúng ta trúng thầu rồi. Tôi phải ở lại chúc mừng chứ? Không phải chứ? Cô không phải là nhân viên xuất sắc của Từ Ngạo Vũ sao? Cố tình ở lại đây xem chị gái cô mất mặt sao? Người đâu? Bẩm chủ thượng, vừa nhận được tin báo, phu nhân tự mình đi tìm Từ Tử Hằng rồi. Từ thiếu, mày bị mù sao? Không thấy tao đang bận việc sao? Tôi chỉ là... Cô đừng. Cút. Thanh Hòa, đến rồi. Dù sao cũng đã đến. Người có thể tha cho Kiều gia không? Tha cho Kiều gia thì được, nhưng tha cho ngươi thì không được. Kiều tổng khí phách thật. Lại đây. Đứng lại. Dám xông vào Từ gia hả? Chán sống sao? Cút. Tôi đến tìm vợ tôi. Tìm vợ mày sao? Mày chính là tên phế vật Lâm Phàm ở Kiều gia đó hả? Từ thiếu đang ở bên trong làm việc đấy. Làm xong rồi mày quay lại. Chán sống phải không? Chán sống. Tao đúng là chán sống đó. Đồ phế vật nhà mày làm gì được tao?
Đồ khốn. Tôi ra nông nỗi này đều là do hắn hại. Hôm nay tôi sẽ bắt cô trả giá. Từ Tử Hằng. Tên khốn nạn này. Hôm nay chính là ngày giỗ của mày. Lâm Phàm. Thằng phế vật như mày đến đây để nộp mạng sao? Mày nói cũng đúng. Tao đến để tiễn mày xuống mồ. Tiễn tao xuống mồ. Mày xứng sao? Đồ như mày, háo sắc ngông cuồng, không việc ác nào không làm, thì ai cũng có quyền trừ khử. Mau đưa em đi. Thanh Hòa, chạy đến biệt thự Từ gia của tao, còn dám ra tay với tao. Còn muốn đưa đi người phụ nữ mà tao muốn chơi, thì chúng mày đi được sao? Còn thằng họ Quách mày nữa. Tao nói cho mày biết, chỗ dựa của tao bây giờ chính là Huyết Ngục Môn. Vị trưởng lão thứ hai, Tây Môn Báo, Báo ca. Anh ấy sắp đến rồi. Tây Môn Báo sao? Vậy thì sao chứ? Biết điều thì lập tức quỳ xuống, khấu đầu cho tao. Nếu không thì lát nữa Báo ca Tây Môn Báo đến, chỉ cần một ngón tay cũng bóp nát mày. Đừng nói là Tây Môn Báo chưa đến, cho dù hôm nay hắn có đến thì mày cũng tiêu đời. Diệp Giao Long thuộc hạ có mặt, lấy mạng hắn. Dừng tay. Chỉ có mấy đứa mày mà đòi làm trời ở đây. Bật đèn lên. Báo ca, chính là thằng điên này. Ngài giúp tôi xử lý hắn đi. Còn cả tên họ Quách này nữa, vì che chở cho thằng điên này mà hoàn toàn không coi ngài ra gì. Không vội. Quách Vinh Khang, người gan to thật đấy. Dám không coi tôi ra gì. Ngươi không phải rất ngầu sao? Sao giờ câm rồi? Tây Môn trưởng lão, chuyện hôm nay không liên quan đến anh. Tôi khuyên anh đừng xen vào việc của người khác, kẻo rước họa vào thân. Mày nói gì cơ? Họ Quách kia. Mày nói Báo ca Tây Môn Báo rước họa vào thân. Mày là cái thá gì? Cũng dám ở trước mặt Báo ca Tây Môn Báo làm ra vẻ ta đây. Quách Vinh Khang, tôi xem như cậu và tôi cùng là môn đồ Huyết Vũ Môn. Hôm nay chỉ cần cậu quỳ xuống trước mặt bản trưởng lão, khấu đầu nhận lỗi và dâng lên toàn bộ gia tài, tôi có thể cân nhắc tha cho cậu một mạng. Tên phế vật này hôm nay chắc chắn phải mất mạng. Quách Vinh Khang và cái thằng khốn nạn này, không ngờ các ngươi cũng có ngày hôm nay. Các ngươi không phải luôn muốn lấy mạng tôi sao? Đến đây, lại đây. Đánh tôi đi, lại đây. Cậu vậy mà tiếp tục dám đánh người của tôi. Tôi đã đánh rồi. Anh có thể làm gì? Hôm nay là cậu ép tôi đại khai sát giới. Người đâu? Có, anh dám. Quách Vinh Khang, xem ra hôm nay cậu là vì tên phế vật này mà liều mạng với tôi. Cậu dựa vào cái gì mà liều mạng với tôi? Cậu có thực lực đó sao? Chỉ bằng mấy tên cá thối tôm nát dưới tay cậu, có thể cản được người của tôi sao? Tây Môn Báo, anh đừng quá kiêu ngạo. Tôi có thể không phải đối thủ của anh, nhưng Hoa Hồng đại nhân có thể dễ dàng bóp nát anh. Huyết Hoa Hồng là cái thá gì? Tôi là Huyết Ngục Tứ Thánh, dưới trướng Bạch Hổ, nghĩa tử của Lôi Càn Tuyệt. Cái gì? Nghĩa tử? Anh thật to gan. Huyết Ngục Môn quy định rõ ràng, không được kết bè kết phái. Anh dám coi thường môn quy? Quách Vinh Khang, cậu có tư cách gì mà chỉ trích tôi? Các cậu chẳng phải cũng kết bè kết phái sao? Trước đây, khi Huyết Ngục Chi Vương còn tại vị, Huyết Hoa Hồng quả thật là đại nhân vật. Nhưng hiện tại, vương tọa đã mất tích 3 năm, sinh tử chưa rõ. Huyết Hoa Hồng nàng ta cùng lắm chỉ là một con chó mất chủ. Anh, cậu tưởng tôi sẽ sợ nàng ta sao?
Thôi được rồi, tôi cũng không nói nhảm với cậu nữa. Hôm nay cho cậu hai lựa chọn. Hoặc là mất mạng ở đây, hoặc là rút khỏi huyết ngục môn. Rút khỏi huyết ngục môn hay không? Lời của cậu là quyết định sao? Tôi không quyết định. Cậu quyết định sao? Cậu nói đúng rồi đấy. Tôi mới là người quyết định. Vậy thì các người nộp mạng hết đi. Dừng tay. Khẩu khí của cậu thật lớn. Tây môn báo, cậu chỉ là huyết ngục môn, một tên trưởng lão thứ hai còn con, mà dám nói năng ngông cuồng như vậy. Hoa Hồng đại nhân, cô cuối cùng cũng đến rồi. Tên Tây môn báo này đối với cô và chủ thượng có hành vi bất kính. Cô đừng tha cho hắn. Tây môn báo, không ngờ Hoa Hồng đại nhân lại đến đây đúng không? Tây môn báo, anh thân là trưởng lão thứ hai, ngỗ nghịch phạm thượng, phải chịu tội gì? Tôi phải chịu tội gì? Còn chưa đến lượt cô. Huyết Hoa Hồng đến dạy dỗ. Cô tính là thứ gì? Huyết ngục chi vương đã mất tích 3 năm rồi. Cô bất quá chỉ là một con cẩu hoang mất chủ. Còn nghĩa phụ tôi, Lôi Càn Tuyệt, sẽ xưng vương trong tương lai. Hỗn xược. Huyết ngục chi vương đã mất tích thì vẫn là huyết ngục chi vương. Lôi Càn Tuyệt kia vẫn phải cúi đầu khom lưng. Cô quả nhiên là một thuộc hạ trung thành. Nhưng có ích gì chứ? Huyết ngục chi vương 3 năm không có tin tức. Nghĩa phụ tôi, Lôi Càn Tuyệt, sẽ là huyết ngục chi vương. Lòng lang dạ sói, chán sống. Thực lực của Hoa Hồng đại nhân quả nhiên mạnh thật. Có tiến bộ, nhảy nhót như hề. Vậy mà dám bất kính với huyết ngục chi vương. Súc sinh, cậu dám động đậy, tôi sẽ lấy mạng cậu. Cả Tây môn báo cũng bại rồi. Cậu còn không mau chịu trói, muốn nộp mạng sao? Đồ phế vật vô dụng, đồ nhu nhược. Tây môn báo, cậu còn gì để nói không? Huyết Hoa Hồng, hôm nay tôi nhận thua, nhưng cô đừng quên, tôi là con nuôi của Lôi Càn Tuyệt, thuộc hạ dưới trướng Bạch Hổ. Cô dám động thủ với tôi sao? Cậu nghĩ lấy Lôi Càn Tuyệt ra là có thể uy hiếp tôi sao? Tôi sẽ tha cho cậu sao? Uy hiếp thì không dám. Tôi chỉ muốn cảnh cáo cô, nghĩa phụ tôi nhất định sẽ là huyết ngục chi vương. Cô hôm nay lấy mạng tôi, tất cả các người đều sẽ phải trả giá đắt. Giá gì? Chủ, để hắn nói. Huyết Hoa Hồng, cô và tôi đều là đồng môn huyết ngục. Huyết ngục môn giờ như rắn mất đầu, chắc chắn phải có người chủ trì công đạo. Nhìn khắp huyết ngục môn, chỉ có nghĩa phụ tôi mới xứng đáng với chức vị này. Nghĩa phụ tôi nhất định sẽ trở thành huyết ngục chi vương. Vậy sau này cô không cần tìm chỗ dựa sao? Đàm luận vô nghĩa, yêu ngôn hoặc chúng. Chủ thượng, tên xúc sinh ăn cây táo rào cây sung này phải xử trí thế nào? Huyết ngục môn có ngày hôm nay quả thật là trách nhiệm của tôi. Trách nhiệm của cậu. Huyết ngục môn có liên quan gì đến cậu? Cậu quá tự coi trọng mình. Hôm nay dù tôi có mất mạng cũng phải lôi cậu theo làm đệm lưng. Hôm nay tôi sẽ thay chủ thượng thanh lý môn hộ. Chủ thượng, Huyết Hoa Hồng, cô làm thuộc hạ đến điên rồi sao? Nhận một tên phế vật làm chủ nhân. Tây môn báo, cậu thân là huyết ngục môn trưởng lão thứ hai. Bây giờ chủ thượng ở đây mà cậu còn dám làm can. Hắn chính là huyết ngục chi vương. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Nếu là tôi thì không có gì là không thể. Đây,
Đây là sát khí của huyết ngục chi vương. Anh thật sự là huyết ngục chi vương. Anh chưa mất mạng. Bọn phản đồ các người đều chưa mất mạng. Bản vương sao có thể mất mạng được? Bẩm báo chủ thượng. Anh bảo tôi điều tra phản đồ huyết ngục môn. Đã có manh mối rồi. Nói. Thuộc hạ đã tra rõ phản đồ trong huyết ngục môn có vẻ như có liên quan tới Lôi Càn Tuyệt và những quan hệ sâu xa trong đó. Hai tên ngu xuẩn các người. Tự tin lên. Bỏ chữ có vẻ như đi. Chuyện năm xưa là do nghĩa phụ tôi làm. Tây Môn Báo, cậu biết gì thì nói mau. Không sợ nói cho các người biết. Nghĩa phụ của tôi hiện giờ đã đạt tới võ vương cảnh. Lên trời xuống đất, không gì là không thể. Võ vương cảnh sao? Bây giờ biết sợ rồi sao? Muộn rồi. Năm xưa nghĩa phụ tôi có thể khiến anh mất nửa cái mạng. Bây giờ nghĩa phụ tôi tu vi đại tăng. Ông ấy đã sớm khác xưa rồi. Đằng sau còn có người khiến chúng sinh ngưỡng vọng, làm chỗ dựa. Anh lấy gì mà đấu với nghĩa phụ tôi? Vô lễ. Chẳng lẽ tôi nói sai sao? Hắn ta đã làm 3 năm rùa rụt cổ, chị e đã thành phế nhân rồi. Cho dù hắn đang ở đỉnh cao, cũng tuyệt đối không phải là đối thủ của nghĩa phụ tôi. Bản vương vốn định cho cậu một cơ hội cải tặc quy chính. Đây là do cậu tự chuốc lấy. Chúc mừng chủ thượng khôi phục thực lực. The film was translated and narrated by M-Media. Bây giờ nên nói về chuyện của cậu rồi. Quỳ xuống. Lâm Phàm, tôi sai rồi, tha cho tôi đi. Sai rồi. Tôi về sau sẽ không bao giờ dám trêu chọc anh nữa. Sẽ không bao giờ tìm Kiều gia gây phiền phức nữa. Tôi sai rồi, tha cho tôi. Từ gia đã gây ra quá nhiều tổn thất cho Kiều gia. Hãy sáp nhập cả Từ gia vào Kiều gia. Chủ thượng, người Từ gia thì sao? Thuộc hạ hiểu. Chủ thượng, còn Lôi Càn Tuyệt thì sao? Chờ thời cơ hành động, tuyệt đối không được đánh rắn động cỏ. Lâm Phàm, em nóng quá. Các người ra ngoài trước đi. Vâng. Dậy. Đi. Cứu em. Thanh Hòa. Kiều Thanh Hòa. Lâm Phàm, em nóng quá. Thanh Hòa, em đừng động đậy. Lâm Phàm. Thanh Hòa, em cứ như vậy tôi sẽ không kiềm chế được bản thân. Chàng là phu quân của thiếp, sao phải làm vậy? Lôi trưởng lão, anh đã nhịn 3 năm rồi. Lâm Phàm vẫn biệt vô âm tín. Đã đến lúc rồi chứ. Nhẫn tiểu bất nhẫn, tác loạn đại mưu. Lôi trưởng lão, anh hiện tại còn gì mà phải lo lắng? Sau lưng anh có sự tồn tại như vậy. Lúc này không đăng cơ xưng vương, còn đợi đến khi nào? Đại Lôi trưởng lão, không ổn rồi, có chuyện lớn rồi. Gấp cái gì? Không thấy bọn ta đang nghị sự với Lôi trưởng lão sao? Hốt hoảng, thành ra thể thống gì? Chư vị trưởng lão, thật sự có chuyện lớn rồi. Chuyện gì? Nói mau. Lôi trưởng lão, ngài, cái đó của ngài, huyết ngục môn chúng ta. Nhị trưởng lão, nghĩa tử của ngài, Tây Môn Báo, ở Giang Đông bị tên ở Dề Kiều gia lấy mạng rồi. Cái gì? Rốt cuộc là chuyện gì? Tôi cũng không biết. Lúc đó, Huyết Hoa Hồng cùng Quách Vinh Khang ở đó. Tiểu nhân đoán có thể là... Nói. Tiểu nhân đoán tên.
Ở rể Kiều gia kia có thể là huyết ngục chi vương, đã mất tích 3 năm. Huyết ngục chi vương thế mà lại xuất hiện rồi. Lôi trưởng lão, huyết ngục chi vương tái xuất giang hồ, chúng ta phải làm sao? Hắn sẽ không tìm chúng ta tính sổ chứ? Vào lúc này, ngài còn muốn đăng cơ xưng vương sao? Sợ gì chứ? Lôi trưởng lão, ngài đã có đối sách rồi sao? Không có đối sách vẹn toàn, tôi sao có thể khinh suất đăng cơ xưng vương? Thanh Long, anh mau chóng đi tiếp ứng. Bên đó tôi đã phái người ra tay với Lâm Phàm. Dạ. Vâng. Alo, Thanh Hoa, tôi sắp đến khách sạn Phú Hào rồi. Tuyệt quá. Việc xây dựng tập đoàn Đạt Vạn vẫn phải dựa vào tập đoàn Hứa Thị giúp đỡ nhiều. Đương nhiên không thành vấn đề. Có thể tham gia tập đoàn Đạt Vạn là cô chiếu cố chúng tôi rồi. Tôi mời cô ăn cơm nhé. Cô nói xem, cô giúp tôi, còn muốn mời tôi ăn cơm. Vậy tôi ngại quá. Chúng ta là chị em, khách sáo gì chứ? Đúng rồi, nhất định phải gọi cả chồng cô theo nhé. Tìm hắn làm gì? Cô có việc gì tìm hắn sao? Không, tôi chỉ muốn gặp hắn thôi. Hắn ta rốt cuộc có mị lực gì mà xứng với Thanh Hòa của chúng ta? Được, vậy chúng ta lát nữa gặp. Được, lát nữa gặp. Có chuyện gì vậy? Vui thế. Anh có biết tập đoàn Đạt Vạn, Kiều thị chúng ta không có cách nào tự mình hoàn thành, nhưng bạn thân của tôi, Hứa Du Lạc, tập đoàn của họ đồng ý giúp chúng ta cùng làm. Vậy thì tốt quá, mau đi thay đồ đi. Lát nữa, bên đó mời hai chúng ta ăn cơm. Được. Du Lạc, Thanh Hòa, lâu rồi không gặp cô. Giới thiệu với cô một chút, đây là Lâm Phàm. Hai người đã gặp nhau trước đây rồi sao? Gặp nhau lúc hội đấu thầu. Mau ngồi đi, món ăn sắp nguội rồi. Ngồi đi. Gọi nhiều món ngon thế này, tốn kém quá. Lâu rồi chúng ta không gặp nhau mà. Ăn nhiều một chút, lần trước cô nói cô muốn làm quen với bạn trai tôi. Giờ thì tự nhiên hết muốn rồi. Lâu rồi không gặp, có người yêu chưa? Sao lại hỏi câu này vậy? Nào cạn ly. Được nào. Đợi đã. Từ tiểu thư, rượu vang đỏ của cô hình như có gì đó không đúng. Lâm Phàm, anh có ý gì vậy? Đây chính là Romani Conti, mấy chục ngàn một chai, có thể có gì không đúng? Du Lạc, cô đừng giận. Lâm Phàm, anh ấy không có ý đó. Lâm Phàm, tôi biết anh là kẻ ở rể, ở nhà không được ăn ngon. Rượu này anh phải uống thêm một ly, biết đâu cả đời chỉ có một lần này thôi. Cô nói cái gì vậy? Ai bảo hắn nói bậy? Thôi được rồi, vậy thì tôi cạn ly trước. Thanh Hòa, ngẩn ra đó làm gì? Quả thật là rượu ngon. Thanh Hòa, cô sao vậy Thanh Hòa? Thanh Hòa ơi. Lâm Phàm, Thanh Hòa, xin lỗi, tôi làm vậy cũng là bất đắc dĩ.
Nếu tôi không làm vậy, cha tôi sẽ mất mạng. Tôi cầu xin anh, làm ơn, anh thả cha mẹ tôi ra đi. Muốn tôi làm gì cũng được. Thật sự là làm gì cũng được sao? Đây là chồng của Kiều Thanh Hòa, người bạn thân của cô, Lâm Phàm. Xem trên người hắn có phải có mặt dây chuyền này không? Mang hắn đến gặp tôi. Đây chính là chồng của Thanh Hòa. Sao tôi làm được? Cô có thể do dự thêm một chút. Nhưng cha mẹ cô chưa chắc đã đợi được đâu. Vậy anh muốn tôi làm thế nào? Làm thế nào? Đây là thuốc đặc chế của tôi. Bỏ thuốc này vào rượu, đợi hắn ta ngất đi, trói hắn ta đến chỗ tôi. Ba mẹ cô có thể được thả. Được, tôi đáp ứng anh. Đừng lo cho ba mẹ, con mau đi đi. Lâm Phàm, sao anh không bị ngất xỉu? Kiểu hương mê hồn tán này tôi quá quen thuộc rồi. Chỉ với chút liều lượng thuốc này chẳng đả động gì đến tôi đâu. Vậy những lời tôi vừa nói anh đều nghe thấy rồi. Cô thân là bạn thân tốt nhất của Thanh Hòa, lại bày mưu tính kế hãm hại, hạ độc em ấy. Đáng lẽ tôi sẽ không tha cho cô. Nể tình cô một lòng hiếu thảo, lần này tôi sẽ tha cho cô một mạng, không có lần sau. Lâm Phàm, cảm ơn anh có thể hiểu được nỗi khổ tâm của tôi. Nhưng dù anh tha cho tôi, bọn côn đồ đó sẽ không tha cho cha mẹ tôi. Nếu cha mẹ tôi gặp chuyện bất trắc, vậy tôi sống trên đời này còn gì đáng lưu luyến nữa. Anh muốn làm gì? Trói tôi lại, mang tôi đi chuộc người. Anh muốn giúp tôi đi cứu cha mẹ tôi sao? Cầm lấy, trói chặt vào, tranh thủ lúc tôi chưa đổi ý. Người các người muốn đã mang đến rồi. Lạc Nhi, là con sao? Lạc Nhi, mau cứu chúng ta. Cha, Lạc Nhi, mẹ, hai người chịu khổ rồi. Những gì đã hứa với các người tôi đều đã làm rồi. Tại sao còn chưa thả người? Thanh Long, không ngờ 3 năm rồi anh vẫn chứng nào tật nấy. Quy củ của huyết ngục môn đều quên hết rồi sao? Gặp bổn vương còn không quỳ xuống. Quỳ? Quỳ ai? Quỳ anh sao? Chủ thượng tốt của tôi. Anh thật sự nghĩ anh vẫn là huyết ngục chi vương của 3 năm trước sao? Một tiếng hiệu lệnh, tứ hải đều phục tùng. Nói thật cho anh biết, hiện nay huyết ngục đã là thiên hạ của Lôi trưởng lão rồi. Không quá 3 ngày nữa, Tân Vương đăng cơ, tôi sẽ được thăng lên đại trưởng lão. Còn anh sẽ không có cơ hội nhìn thấy ngày đó đâu. Lũ nghịch tặc các người, lúc bổn vương không có ở đây liền nghĩ đến chuyện mưu quyền soán vị. Xem ra đã đến lúc nắm lại huyết ngục, tự tay trừ gian rồi. Chỉ bằng anh, đừng tưởng tôi không biết. Anh biến mất 3 năm, công lực đã mất hết. Bây giờ tôi lấy mạng anh, dễ dàng như hít thở vậy. Lâm Phàm, anh khi xưa có lẽ là còn có thể đánh một trận với tôi, nhưng bây giờ anh căn bản không đáng nhắc tới. Ồn ào. Lâm Phàm, nể tình chúng ta ngày xưa có giao tình, hôm nay lão phu sẽ tự tay tiễn anh lên Tây Thiên.
Lâm Phàm, hắn chạy rồi. Không thả hắn, làm sao báo cáo với kẻ chủ mưu đằng sau chứ? Chiêu này gọi là dẫn rắn ra khỏi hang. Huyết Hoa Hồng, mau triệu tập thân vệ huyết ngục, sáng mai cùng Quách Vinh Khang tập hợp tại Kiều gia tôi. Mẹ. Lôi trưởng lão, sau ngày hôm nay Giang Đông sẽ không còn mối đe dọa nào nữa, ngài có thể yên tâm lên ngôi xưng vương rồi. Anh có biết có một từ gọi là đóng quan tài luận tội không? Lôi trưởng lão, ý của ngài là đợi thằng nhãi Lâm Phàm kia nằm xuống mồ rồi mới chuẩn bị đăng cơ sao? Tuyệt quá. Đến lúc đó Thanh Long sẽ là hộ pháp đắc lực của ngài. Vậy tôi cũng có thể làm đại trưởng lão. Không, xong rồi, hắn ta đã trở lại. Anh không phải đi đóng quan tài luận tội hắn rồi sao? Sao lại thê thảm thế này? Chẳng lẽ bị thằng nhãi đó chơi ngược lại? Câm miệng. Thanh Long, rốt cuộc chuyện này là sao? Hắn đã trở lại. Hắn thật sự đã trở lại. Ai vậy? Ai trở lại? Anh nói rõ ràng coi. Lôi trưởng lão, Thanh Long bị dọa choáng váng rồi sao? Thanh Long, rốt cuộc chuyện này là sao? Hắn đã trở lại. Hắn thật sự đã trở lại. Thật đáng sợ. Lôi trưởng lão, là huyết ngục chi vương Lâm Phàm, hắn thật sự đã xuất hiện tại Giang Đông này. Hơn nữa, hắn thâm sâu khó lường, thực lực ít nhất đã đạt đến võ vương cảnh. Cái gì? Thực lực của hắn đã khôi phục. Thôi rồi, bây giờ hắn chắc chắn sẽ tìm chúng ta tính sổ. Lôi trưởng lão, giờ phải làm sao? Im miệng. Rụt rè sợ sệt, làm sao thành đại nghiệp? Cho dù hắn khôi phục đến võ vương cảnh thì đã sao? Thực lực của ta, nhờ sự giúp đỡ của vị đại nhân kia, đã sớm đột phá đến cảnh giới trên cả võ vương, bán bộ đế vương cảnh. Lôi trưởng lão Huy Vũ, thì ra ngài mới là người thật sự thâm tàng bất lộ. Anh nghĩ Lôi Càn Tuyệt tôi 3 năm nay ăn không ngồi rồi sao? Lôi trưởng lão, vậy chúng ta tiếp theo nên làm gì? Lâm Phàm đó, nếu cứ mãi làm rùa rụt cổ thì cũng đành. Hắn bây giờ đã dám ló mặt ra thì đừng trách tôi truy sát tới cùng. Truyền lệnh xuống, đại điển đăng cơ ngày mai vẫn cứ tổ chức như cũ, còn phải mời rộng rãi các danh sĩ đại hạ cùng đến chứng kiến lễ đăng cơ của bổn vương. Chúc mừng chủ thượng. Chủ thượng, vậy Lâm Phàm thì sao? Lễ đăng cơ của bổn vương sao có thể thiếu Lâm Phàm được? Sai từ gia chủ Giang Đông đi đưa thiếp mời hắn ngày mai đến nộp mạng. Dạ, đi làm đi. Tôi còn phải đi mời vị đại nhân kia cùng đến tham dự đại điển đăng cơ vào ngày mai. Lâm Phàm, anh tới số rồi. Từ thúc thúc, sao ngài lại tới đây? Sao tôi lại tới đây? Lâm Phàm, tên trời đánh, hại cả nhà tôi, nhà tan cửa nát, vợ con ly tán. Hôm nay tôi muốn cho anh biết thế nào là báo ứng. Từ gia chủ, không ngờ tới con cá lọt lưới như ông lại còn dám đến Kiều gia làm càn. Banh con mắt của anh ra, nhìn cho rõ. Từ gia ta, đằng sau là huyết ngục đại trưởng lão Lôi Càn Tuyệt, hôm nay đăng quang xưng vương. Người đó biết được tình cảnh của nhà bọn tôi, đặc biệt phái tôi đến phủ đệ của anh, mời anh đi nộp mạng. Lôi Càn Tuyệt là cao thủ đỉnh phong, đứng đầu đại hạ. Chỉ nghe Lôi Càn Tuyệt tâm ngoan thủ lạt, nay lại đăng quang huyết ngục chi vương. Vậy còn ra thể thống gì nữa? Lâm Phàm, anh mau đi theo tôi lánh nạn. Đợi khi nào sóng gió qua đi rồi hãy quay lại. Muốn chạy muộn rồi. Nhìn khắp đại hạ này, không một ai có thể thoát khỏi lòng bàn tay của Lôi trưởng lão. Chỉ là một Lôi Càn Tuyệt nhỏ nhoi còn mơ tưởng đăng quang xưng vương. Chỉ cần bổn vương còn sống trên đời, hắn Lôi Càn Tuyệt sẽ vĩnh viễn không có ngày ngóc đầu lên được. Lâm Phàm, anh nghĩ anh là ai? Tôi là ai?
Tôi chính là kẻ lấy mạng của Lôi Can Tuyệt, huyết ngục chi vương tại nhiệm của đại hạ. The film was translated and narrated Lâm Phàm. by M Media. Anh bị sốt đến hồ đồ rồi sao? Nếu anh là huyết ngục chi vương, vậy thì đại hộ pháp của anh, huyết hoa hồng đâu? Vô lễ. Bái kiến huyết ngục chi vương. Chủ thượng, huyết ngục môn đồ đã tề tựu, kính xin chủ thượng chỉ thị. Từ gia chủ, bây giờ ông còn nghi vấn gì nữa không? Anh vậy mà lại là huyết ngục chi vương trong truyền thuyết. Thanh Hòa, vốn dĩ muốn giải thích với em từ lâu rồi, nhưng lại chưa tìm được cơ hội, sợ em bị cuốn vào cơn bão này. Hôm nay, đại trưởng lão Lôi Can Tuyệt mưu quyền soán vị, ý đồ đăng quang. Anh phải quay lại huyết ngục, trừ gian diệt bạo. Việc này liên quan đến an nguy của toàn bộ đại hạ. Em nhất định phải đợi anh trở về. Tuy em không hiểu ân oán trong huyết ngục môn, nhưng em biết là vợ chồng có việc phải cùng nhau đối mặt. Em đi cùng anh. Anh rể, tôi cũng đi. Lâm Phàm, anh phải biết rằng Lôi trưởng lão đã là bán bộ đế vương cảnh. Anh đi thì cũng chỉ là nộp mạng thôi. Đi thôi. Chủ thượng, giờ khắc đăng cơ đã đến. Chưa vội, còn một vị khách quý nữa. Ngài không phải đang đợi Lâm Phàm đấy chứ? Theo tôi thấy, không cần đợi nữa. Đến giờ này rồi, bọn họ vẫn chưa tới. Chắc chắn là sợ mất mạng. Ai nói là tôi không dám đến? Lâm Phàm, tôi cứ tưởng anh sợ mất mạng nên không dám đến. Không ngờ anh còn chút gan dạ. Địa bàn của tôi, sao tôi lại không dám đến? Hơn nữa, Lôi trưởng lão chẳng phải đã gửi thiếp mời tôi đến nộp mạng sao? Vậy tôi cũng đành tiễn hắn lên đường. Lâm Phàm, 3 năm trước tôi có thể khiến anh trọng thương, suýt mất mạng, rơi khỏi vương tọa. Hôm nay anh dám đến đây nộp mạng. Vậy thì chúng ta hãy đặt dấu chấm hết thôi. Hôm nay anh và tôi phân định cao thấp, cũng quyết định mạng sống của nhau. Cái ghế huyết ngục chi vương nhất định phải có kết luận cuối cùng. Lôi Can Tuyệt, giang hồ không chỉ mỗi đánh chém. Nếu như bây giờ chịu trói, tôi còn có thể cho cậu chút thể diện. Lâm Phàm, anh sợ rồi sao? Sợ thì ngoan ngoãn tự phế bản thân. Tôi có thể cầu xin chủ thượng tha cho người bên cạnh anh. Xem ra các người đã quyết tâm rồi. Vậy thì đừng trách tôi không nể tình nghĩa ngày xưa. Chúng ta quyết tâm thì đã sao? Có chủ thượng ở đây, anh đừng tưởng anh có thể làm nên sóng gió gì. Nghịch tặc, anh đừng hòng hung hăng. Chủ thượng, Hoa Hồng đại nhân, thuộc hạ bình sinh hận nhất chính là loại tiểu nhân bội tín phản nghĩa này. Xin cho phép thuộc hạ trừ gian diệt bạo cho huyết ngục môn, thanh lý môn hộ. Quả nhiên là Quách Vinh Khang. Nếu ngươi đã muốn nộp mạng trước, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Anh cũng đừng tự cao tự đại. Với thực lực của anh, thuộc hạ của tôi là Diệp Giao Long, đối phó với anh là đủ rồi. Chủ thượng, Hoa Hồng đại nhân, xin thứ cho thuộc hạ nóng lòng trừ gian diệt bạo, để Diệp Giao Long ra tay trước. Nếu không địch nổi, e là cần Hoa Hồng đại nhân hỗ trợ. Không cần. Đây là ân oán giữa tôi và Lôi Can Tuyệt. Tôi muốn tự mình ra tay. Chủ thượng là người của huyết ngục. Nếu tôi không vì chủ thượng mà phân yêu, vậy bọn tôi còn tác dụng gì nữa? Xin chủ thượng cho phép. Được rồi, hôm nay một mạng hay 2 mạng cũng vậy. Kẻ nào muốn mất mạng cứ xông lên hết đi. Cẩn thận. Đa tạ Hoa Hồng đại nhân.
Tôi vô lại thì đã sao? Ai quy định đối thủ không được có viện trợ? Hơn nữa, kết cục của các người đã định. Các người có dãy thế nào cũng vô ích. Tôi đây là giúp cô ta được giải thoát trước. Lâm Phàm, cô ấy sẽ không sao chứ? Tàn binh bại tướng cũng dám ở đây cuồng vọng. Lần trước tôi chỉ là cố ý lộ ra sơ hở để dẫn anh mắc câu. Anh tưởng tôi thật sự bị anh đánh bại sao? Kẻ vô sỉ, lại dám đánh lén nữ nhi. Anh còn là đàn ông không? Cô không sợ mất mạng sao? Chỉ với thứ công phu ba lạng của anh tưởng anh có thể đánh thắng tôi sao? Vật này là đại hoàn đan. Chỉ cần một viên, sức mạnh của tôi sẽ được nâng cao cả một cảnh giới, đạt tới võ vương cảnh. Bớt nói nhảm, nộp mạng đi. Hoa Hồng đại nhân sẽ không sao chứ? Quyết ngục đại hoàn đan tuy có thể khiến thực lực tăng lên, nhưng hậu hoạn vô cùng. Huyết Hoa Hồng, cô có thể tiếp được 3 chiêu. Đánh bại tên phản đồ này là không thành vấn đề. Không hiểu gì sao? Giờ tôi đã là cao thủ võ vương cảnh, chỉ bằng cô ta mà còn muốn tiếp tôi 3 chiêu. Tôi 1 chiêu là có thể diệt cô ta. Vậy tôi sẽ thử 3 chiêu của anh. Ra tay, chính là bây giờ. Lâm Phàm, vậy mà y như lời anh nói. Anh khi nào lừa em chứ? Huyết Hoa Hồng, không ngờ chỉ trong 3 năm, thực lực của cô lại bá đạo như vậy. Tôi thân là huyết ngục đại hộ pháp. Bọn nghịch tặc các người một ngày chưa trừ, thì sao tôi có thể lơ là huấn luyện? Nghịch tặc nộp mạng đi. Huyết Hoa Hồng, cô lại dám ở lễ đăng quang của tôi mà làm càn. Chán sống rồi sao? Chủ thượng, e rằng Lôi Càn Tuyệt này đã là bán bộ đế vương cảnh. Đã biết thực lực của Lôi Càn Tuyệt tôi, nếu các người quỳ xuống đất cầu xin tha thứ, tôi sẽ để các người toàn thây. Lâm Phàm, bán bộ đế vương cảnh lợi hại đến mức nào? Trước mặt đế cảnh, chúng sinh đều là kiến hôi. Tất cả cao thủ trên thế giới này, trước mặt hắn, tất cả đều không chịu nổi một đòn. Tên Lôi Càn Tuyệt này tu luyện đến đế vương cảnh, truyền thuyết nói rằng không ai địch nổi. Chỉ là bán bộ đế vương cảnh, có gì đáng sợ? Vừa hay, tôi đang muốn lĩnh giáo một chút. Lâm Phàm, anh đã biết sức mạnh vượt bậc của tôi rồi mà. Tôi chỉ cần động ngón tay là có thể hủy thiên diệt địa. Tôi tất nhiên biết, bởi vì người làm được chính là tôi. Tốt, nếu anh ngoan cố không chịu nghe, tôi cũng chẳng muốn dài dòng với anh nữa. Anh chán sống, tôi sẽ thành toàn cho anh. Dừng tay. Lâm Phàm, cậu còn nhận ra tôi không? Lão Vương tọa. Không ngờ hắn mất tích bao nhiêu năm, vậy mà vẫn còn sống. Lâm Phàm, cậu thật khiến tôi thất vọng. Là tôi quản giáo không nghiêm, xin lão Vương tọa trách phạt. Không ngờ bao nhiêu năm trôi qua, huyết ngục môn dưới sự cai trị của cậu lại xuất hiện nhiều kẻ ô uế. Thế gian này, giờ đây tôi đã gia nhập tín điều, cưới ánh sáng mà đến. Tôi cho cậu một cơ hội, cùng tôi vì thế giới này thiết lập một trật tự mới. Anh rốt cuộc muốn làm gì? Đêm dài bao trùm thế giới này, mà tín điều mới chính là ánh sáng đến từ tân thế giới. Chỉ có máu mới có thể rửa sạch tất cả. Chỉ có máu mới có thể mở ra cánh cửa của tân thế giới. Nhưng nếu như vậy, phải tàn sát bao nhiêu người vô tội.
Sự việc đã đến nước này, tôi sẽ không khuyên người chấp mê bất ngộ như cậu. Người đời đều đang chờ đợi sự xuất hiện của tân thế giới. Cậu hãy nhìn xem, những tên quan tham ô lại đang ăn chơi hưởng lạc, còn bách tính trong khu ổ chuột, họ khổ sở biết bao. Chỉ có cầm lấy lưỡi hái trong tay, dấy lên một cơn bão tố, mới có thể quét sạch mọi tội ác của thế gian, toàn bộ diệt sạch. Vậy ra là anh để các ngõa nạp khơi mào cuộc chiến tranh thế giới, chỉ vì cái tân thế giới tà ác của anh. Tiếc thay, kế hoạch của anh lại thất bại rồi. Lâm Phàm, linh hồn cậu đã u uế từ lâu. Đáng tiếc, đã vô phương cứu chữa. Lâm Trần, cứu vớt vạn dân có rất nhiều cách, nhưng tuyệt đối không phải là tàn sát thanh trừng. Vốn dĩ sẽ chẳng có cái gì gọi là tân thế giới cả. Lâm Phàm, cậu sai rồi. Tân thế giới sắp đến rồi. Tín điều chân chính cũng sắp giáng lâm. Chúa tha thứ cho các ngươi. Hãy để tín điều dẫn dắt các ngươi bước vào thế giới mới. Đêm dài rút lui, vinh quang về với tín điều. Tín điều chân chính đã đến. Tín điều chân chính đã đến rồi đây. Giáng lâm rồi.